những hình ảnh Đàm Tùng Vận đến dự sinh nhật của Hứa Khải bị do gì câu chuyện nhỏ làm dấy lên. Tin đồn lớn, sinh nhật vốn là một dịp rất cá nhân, đó là khoảnh khắc mà mỗi người muốn ở bên cạnh những người thân thiết nhất, bạn bè, người thân, hoặc những người thật sự quan trọng trong cuộc sống. Và đối với Hứa Khải, buổi tiệc sinh nhật năm đó dường như cũng được tổ chức theo cách như vậy. Không quá ồn ào, không có truyền thông rầm rộ, không phải một sự kiện công khai, chỉ là một buổi tụ họp nhỏ, ấm áp, nhưng rồi, mọi thứ thay đổi khi một vài hình ảnh từ buổi tiệc bất ngờ bị rò rỉ. Và điều khiến cộng đồng mạng chú ý nhất chính là sự xuất hiện của Đàm Tùng Vận trong những bức ảnh đó. Trong những bức ảnh được lan truyền, Đàm Tùng Vận không xuất hiện ở trung tâm khung hình. Cô không đứng cạnh bánh sinh nhật, không tạo dáng trước ống kính, chỉ là một góc nhỏ, một bóng dáng quen thuộc, một mái tóc dễ nhận ra, một khoảnh khắc đứng giữa nhóm bạn. Nhưng với fan, chỉ cần như vậy là đủ. Chỉ sau vài giờ, những bức ảnh ấy đã được chia sẻ rộng rãi. Nhiều người bắt đầu phóng to từng chi tiết, so sánh từng góc mặt, và rồi đi đến một kết luận gần như chắc chắn. Thực ra, việc một diễn viên tham dự sinh nhật của bạn bè trong giới không phải là điều hiếm. Nhưng trong trường hợp của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, mọi chuyện lại khác. Bởi vì trước đó, giữa hai người đã có những lần hợp tác, những khoảnh khắc đáng ngờ, những ánh mắt khiến fan bàn tán. Vì vậy, khi cô xuất hiện trong một sự kiện mang tính riêng tư như sinh nhật, nhiều người cảm thấy điều này không còn đơn giản. Một số fan đặt câu hỏi, không thân thiết thì có đến dự sinh nhật riêng như vậy không? Sau khi hình ảnh bị rò rỉ, mạng xã hội gần như bùng nổ. Các bài đăng với tiêu đề như Đàm Tùng Vận xuất hiện trong sinh nhật Hứa Khải, chuyện gì đang xảy ra giữa hai người, nhanh chóng lan rộng, phần bình luận trở nên sôi động hơn bao giờ hết. Có người hào hứng, thế này thì không còn là bạn bình thường nữa rồi. Có người thận trọng hơn, có thể chỉ là bạn bè thân thiết thôi. Nhưng dù là ý kiến nào, điểm chung là ai cũng quan tâm, không chỉ dừng lại ở việc xác nhận sự xuất hiện. Fan bắt đầu soi kỹ hơn từng chi tiết trong ảnh. Cô đứng gần hay xa Hứa Khải? Có khoảnh khắc nào hai người nhìn về phía nhau không? Biểu cảm của họ ra sao? Có những fan còn ghép nhiều bức ảnh lại với nhau để tái dựng lại buổi tiệc. Mỗi chi tiết nhỏ đều được phân tích như một mảnh ghép của một câu chuyện lớn hơn. Điều này không phải ngẫu nhiên, khi fan đã có sẵn cảm xúc với một cặp đôi, họ có xu hướng nhạy cảm hơn với những dấu hiệu nhỏ, dễ dàng kết nối các sự kiện rời rạc và xây dựng một câu chuyện hoàn chỉnh trong mình. Trong trường hợp này, sự xuất hiện của Đàm Tùng Vận tại sinh nhật Hứa Khải trở thành một mảnh ghép quan trọng, nó khiến câu chuyện tưởng tượng của fan trở nên có cơ sở hơn. Dù tất cả những phân tích và suy đoán diễn ra sôi nổi, một điều vẫn không thay đổi, không có xác nhận chính thức nào từ hai người, không có bài đăng, không có lời giải thích, không có sự công khai, và điều đó khiến câu chuyện trở nên thú vị hơn. Bởi vì khi không có câu trả lời rõ ràng, trí tưởng tượng của con người sẽ hoạt động mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Cuối cùng, những bức ảnh từ buổi sinh nhật ấy có thể chỉ là một khoảnh khắc rất bình thường, một sự xuất hiện không có ý nghĩa đặc biệt, nhưng đối với người hâm mộ, nó lại trở thành một câu chuyện đáng nhớ. Không phải vì nó xác nhận điều gì, mà vì nó gợi lên cảm xúc, một chút tò mò, một chút hy vọng và một chút rung động rất nhẹ, và có lẽ, đó chính là điều khiến câu chuyện này được nhớ lâu đến vậy. Khi những bức ảnh từ buổi sinh nhật của Hứa Khải được lan truyền, điều khiến nhiều fan chú ý không chỉ là sự xuất hiện của Đàm Tùng Vận mà còn là những chi tiết rất nhỏ trong ánh mắt và cách hai người tương tác. Bởi vì trong một không gian riêng tư như vậy, con người thường ít diễn hơn, mọi biểu cảm đều trở nên tự nhiên hơn, ánh mắt thoáng qua nhưng đủ để khiến người ta chú ý. Trong một vài bức ảnh, dù không rõ nét, fan vẫn nhận ra những khoảnh khắc mà ánh mắt của Hứa Khải dường như vô thức hướng về phía Đàm Tùng Vận, không phải là ánh nhìn trực diện, không kéo dài, chỉ là những khoảnh khắc rất ngắn, nhưng chính vì ngắn nên lại mang cảm giác thật. Trong tâm lý học, những ánh nhìn thoáng qua như vậy thường là phản xạ tự nhiên khi một người chú ý đến một ai đó mà không cần cố ý, tư thế cơ thể, sự gần gũi không cần lời nói. Một điểm khác khiến fan bàn tán chính là khoảng cách và hướng đứng của hai người. Trong những bức ảnh chụp nhóm, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không đứng sát nhau như một cặp đôi công khai, nhưng họ cũng không đứng sự thoải mái, xen lẫn một chút dè chừng. Khi bước vào không gian của buổi tiệc, có lẽ cảm xúc đầu tiên của cô là sự thoải mái, bởi vì đó không phải là một sự kiện công khai, không có ánh đèn sân khấu, không có áp lực phải thể hiện, chỉ là một buổi gặp gỡ giữa những người quen biết, nhưng đồng thời, ở đâu đó, vẫn có một chút dè chừng. Không phải vì cô không muốn xuất hiện, mà vì cô hiểu rằng ranh giới giữa riêng tư và công khai trong thế giới của mình rất mong manh. Những khoảnh khắc được là chính mình. Trong những bức ảnh, nụ cười của cô mang một cảm giác rất khác so với khi đứng trước ống kính. Không phải nụ cười được luyện tập, không phải nụ cười dành cho khán giả, mà là nụ cười của một người đang ở giữa một không gian quen thuộc. Có thể trong khoảnh khắc ấy, cô không nghĩ nhiều về việc liệu mình có bị chụp ảnh không, liệu bức ảnh này có bị lan truyền không, mà chỉ đơn giản là khi biết rằng khoảnh khắc ấy đã bị nhìn thấy. Nhưng rồi, khi những bức ảnh bắt đầu lan truyền trên mạng, cảm xúc của cô có lẽ sẽ thay đổi.
có thể không phải là sự hoảng loạn, mà là một cảm giác rất quen thuộc với những người trong ngành giải trí. Có thể cô sẽ im lặng, không giải thích, không phản hồi, bởi vì đôi khi, càng nói nhiều, câu chuyện lại càng trở nên phức tạp. Một cảm xúc rất thật, nhưng không cần phải gọi tên. Cuối cùng, dù người ngoài có suy đoán thế nào, thì những gì xảy ra trong buổi sinh nhật ấy vẫn chỉ thuộc về những người có mặt. Đối với Đàm Tùng Vận, đó có thể chỉ là một buổi tối bình thường. Đối với fan, đó lại là một khoảnh khắc đáng nhớ. Và có lẽ, điều đặc biệt nhất nằm ở chỗ có những cảm xúc tồn tại, nhưng không cần phải đặt tên. Chỉ cần biết rằng trong một không gian nhỏ, giữa ánh đèn ấm áp của buổi tiệc sinh nhật đã từng có những ánh mắt, những nụ cười đủ để khiến rất nhiều người phải nhớ đến. Điều đặc biệt của một buổi sinh nhật riêng tư không nằm ở lúc mọi người cùng hát hay cùng cười lớn, mà nằm ở những khoảng lặng xen giữa. Trong những khoảnh khắc ấy, khi tiếng nhạc nhỏ lại, khi mọi người chia thành từng nhóm trò chuyện, ánh mắt và ngôn ngữ cơ thể của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lại càng trở nên rõ ràng hơn. Có thể là một khoảnh khắc cả hai cùng im lặng vài giây, không nói gì, chỉ đứng gần nhau giữa đám đông, nhưng chính sự không nói gì ấy lại khiến nhiều fan cảm thấy đặc biệt. Bởi vì đôi khi, sự thoải mái giữa hai người không cần phải được thể hiện bằng lời. Trong môi trường làm việc, diễn viên có thể kiểm soát biểu cảm của mình rất tốt, nhưng trong một buổi tiệc riêng tư, mọi thứ lại khác. Có những phản xạ rất nhỏ mà con người không thể cố ý tạo ra, cách một người quay đầu khi nghe thấy giọng quen, cách ánh mắt tự động tìm đến một vị trí trong đám đông, cách cơ thể nghiêng nhẹ về phía người mình chú ý. Trong những bức ảnh hiếm hoi ấy, fan tin rằng họ đã nhìn thấy những điều như vậy từ Hứa Khải. Không rõ ràng, không trực tiếp, nhưng đủ để cảm nhận. Đối với Đàm Tùng Vận, buổi tối hôm đó giống như một điểm giao giữa hai thế giới. Một bên là cuộc sống riêng tư nơi cô có thể là chính mình, cười nhẹ, trò chuyện và tận hưởng một buổi tiệc như bao người bình thường. Một bên là thế giới công chúng nơi mọi hành động, dù nhỏ nhất đều có thể trở thành chủ đề bàn tán. Trong khoảnh khắc ở buổi tiệc, có thể cô đã nghiêng về phía thế giới thứ nhất, tạm quên đi áp lực, tạm quên đi ánh nhìn của công chúng. Nhưng khi những bức ảnh bị rò rỉ, thế giới thứ hai lại xuất hiện, và ranh giới giữa hai thế giới ấy lại một lần nữa bị xóa nhòa. Có lẽ điều khiến câu chuyện này trở nên đặc biệt không phải là việc cô có mặt ở đó hay những ánh nhìn được phân tích, mà là cảm giác mà nó để lại. Một cảm giác rất mơ hồ, không đủ rõ để khẳng định điều gì, nhưng cũng không đủ nhỏ để bỏ qua. Giống như một câu chuyện chưa hoàn chỉnh, một đoạn nhạc chưa có hồi kết. Cuối cùng, những gì còn lại sau tất cả những bức ảnh, những phân tích, những bình luận, không phải là một câu trả lời, mà là một dư âm của một buổi tối ấm áp, dư âm của những ánh mắt thoáng qua, dư âm của một sự hiện diện, vừa đủ để khiến người ta nhớ. Và có lẽ, chính vì không có lời giải thích rõ ràng, nên câu chuyện của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trong buổi sinh nhật ấy lại càng trở nên đáng nhớ hơn, bởi vì đôi khi, những điều không được nói ra lại là những điều khiến người ta suy nghĩ lâu nhất.